Ngày hôm qua, ngày 2 tháng 5 năm 2025 thì Cơ quan Bảo vệ Hiến pháp Liên bang Đức đã chính thức xếp AfD vào trở thành đảng cực hữu có xác nhận. Đây có thể nói là một cú đòn chính trị vô cùng mạnh lên đảng AfD. Vậy thì điều này có nghĩa là gì? Nó sẽ có tác động gì tới AfD và nó có ảnh hưởng gì tới cái cục diện chính trị hiện tại của đất nước Đức? Chúng ta hãy cùng nhau theo dõi trong video ngày hôm nay nhé. Đảng AfD, Alternative für Deutschland, từ lâu đã được biết tới với những cái chính sách rất là mạnh bạo về việc chống người nhập cư, về việc thoát khỏi hệ thống Liên minh châu Âu. Và trong xuyên suốt cái chương trình bầu cử năm 2025 của họ cũng đã đưa ra một số những cái phương án, những cái đường lối rất là mạnh bạo và nó đã chiếm được cảm tình của rất là nhiều người. Họ đã chiếm được lên tới hơn 20% số phiếu ủng hộ. Đây là một chiến thắng mang tính chất lịch sử của đảng AfD. Và hiện tại trong cái quốc hội lần thứ 21 này thì AfD chiếm lên tới 152 chiếc ghế. Và có thể nói rằng AfD trong vòng 4 năm tiếp theo cũng là một trong những đảng mà có cái tiếng nói quyền lực nhất để tham gia quyết định vào những cái vấn đề mang tính chất trọng đại của đất nước này. Tuy nhiên thì song song với cái sự chiến thắng mang tính chất lịch sử này, AfD cũng đã bị phản đối rất là nhiều bởi những đảng khác, bởi những cái chính sách rất là mạnh bạo và những cái chính sách mà có thể nói là đi ngược lại với những cái đường lối mà chính phủ Đức hiện tại đang theo đuổi. Trong đó có việc thoát khỏi hệ thống Liên minh châu Âu, trong đó có việc trục xuất hoàn toàn những người tị nạn, những người nhập cư trái phép vào đất nước này. Đặc biệt là ông Merz trong cái chương trình bầu cử của ông thì ngay từ đầu và xuyên suốt trong chương trình bầu cử, ông ấy đã đưa ra những cái quan điểm không thể rõ ràng hơn rằng tôi sẽ không bao giờ ngồi lại, tôi sẽ không bao giờ liên minh với đảng AfD. Và không chỉ với CDU mà đối với những đảng khác cũng vậy, họ đã một cách không chính thức coi rằng đảng AfD là một cái đảng rất là cực đoan. Tuy nhiên thì đây chỉ là một cái sự nhìn nhận gọi là không chính thức thôi. Ngày hôm qua khi mà Cơ quan Bảo vệ Hiến pháp Liên bang đã chính thức xếp AfD vào trở thành đảng cực hữu được xác nhận của đất nước này thì đây là một cái sự kiện chính trị vô cùng quan trọng và nó sẽ có cái tác động không hề nhỏ tới cái chặng đường tiếp theo của đảng này. Vậy thì đảng cực hữu là gì và Cơ quan Bảo vệ Hiến pháp Liên bang là ai? Bundesamt für Verfassungsschutz, viết tắt là BFV, là một cơ quan tình báo nội địa của đất nước Đức. Đây là một cơ quan chuyên giám sát và điều tra để phát hiện ra những cái mối nguy cơ đe dọa đến từ phía trong của đất nước Đức. Nói tóm lại, họ chính là cái cơ quan theo dõi những cái tổ chức hoạt động của những cái đảng phái, những cái tổ chức trong xã hội mà có cái xu hướng chính trị, để phát hiện được ra những cái tư tưởng cực đoan, những cái đảng cực đoan, những cái nguy cơ về khủng bố, nguy cơ về gián điệp vân vân, để đảm bảo làm sao cho cuối cùng thì đất nước Đức sẽ hoạt động theo đúng cái tôn chỉ, theo đúng cái nền dân chủ cơ bản mà đang được quy định trong hiến pháp của đất nước này. Có nghĩa rằng đây chính là một cơ quan cố vấn của chính phủ Đức với cái nhiệm vụ rằng phát hiện ra sớm nhất có thể tất cả những cái nguy cơ gây ra cái việc vi phạm hiến pháp của đất nước này. Đây không phải là tổ chức như kiểu cảnh sát mà có thể bắt được ai, theo dõi được ai, nhưng mà họ có một cái quyền lực và có một cái trách nhiệm trọng trách cao hơn nữa, đó là đảm bảo cho đất nước Đức hoạt động theo đúng đường lối mà đất nước này, chính phủ của đất nước này, hiến pháp của đất nước này đang theo đuổi. Khi mà một tổ chức mà nằm dưới cái sự theo dõi của cơ quan này thì cơ quan này sẽ xếp hạng nó theo 3 cái mức độ khác nhau: mức độ theo dõi, mức độ nghi ngờ và mức độ xác nhận. Và hiện tại thì AfD đã bị nâng lên thành một cái mức độ cao nhất, đó là mức độ xác nhận. Điều này có nghĩa rằng AfD đã bị Cục Tình báo Liên bang, đã bị chính phủ Đức chính thức coi là một đảng cực hữu có xác nhận. Có nghĩa rằng những đường lối, những chính sách mà AfD đã theo đuổi cho tới thời điểm này sẽ bị nhìn nhận một cách chính thức rằng đây là những trường phái cực đoan và có nguy cơ tiềm ẩn đe dọa tới cái nền dân chủ của đất nước này. Thực ra việc mà xếp hạng trở thành một đảng cực hữu có tính chất xác nhận như thế này không phải là một điều quá bất ngờ, bởi vì nó đã trải qua một cái quá trình rất là dài. Nó không phải đến từ ngày 1, ngày 2 mà nó đến từ một cái quá trình điều tra rất là lâu dài. Cái tập tài liệu để mà nghiên cứu, điều tra về cái đảng này nó lên tới 1.100 trang. Tuy nhiên thì khi mà BFV đưa ra cái quyết định này thì họ chỉ đưa ra cái quyết định như vậy, không công bố 1.100 trang tài liệu liên quan tới AfD này. Điều này đã gây ra những cái tranh luận, những cái bất bình nhất định dành cho đảng AfD và những cử tri của họ khi mà cảm thấy rằng đây là một cái quyết định không công bằng. Và ngày hôm qua và ngày hôm nay, ngay sau khi mà bị công bố là trở thành một đảng cực hữu có xác nhận của đất nước này thì tất cả những nhà báo, những nhà phê bình chính trị, những chuyên gia chính trị đã tập trung vào để cùng nhau suy nghĩ, để cùng nhau đưa ra được những cái luận điểm là
Tại sao AfD lại bị xếp hạng trở thành một đảng cực hữu như vậy? Khi mà nhìn lại ở trong quá khứ thì có thể nhìn thấy là có một số những cái phát ngôn và những cái hoạt động của AfD mà có thể được coi là trở thành những cái nguyên nhân dẫn tới cái quyết định này. Ví dụ như phát biểu của ông Höcke là người đứng đầu của đảng AfD Thüringen, khi mà ông phát biểu rằng chúng ta cần một bước ngoặt 180 độ trong những cái chính sách tưởng nhớ lịch sử. Và cái phát biểu này nó liên quan tới cái việc mà nước Đức hàng năm sẽ tưởng nhớ tới những người Do Thái mà đã bị bài trừ. Và cái phát biểu này nó được cho rằng đó là một cái sự phủ nhận ngầm về những cái tội ác mà đế quốc Đức Xã đã gây ra ở trong quá khứ đối với người Do Thái. Ví dụ thứ hai đó chính là những cái quan điểm về việc chống người nhập cư, quan điểm kêu gọi đóng hoàn toàn biên giới của quốc gia, Grenze Deutschland so mà đảng này theo đuổi trong cái chương trình bầu cử của họ. Và ngay gần đây nữa thì đảng này cũng đã tham gia vào một cái hội nghị ở Potsdam và được cho rằng đây chính là cái cuộc gặp gỡ của những cái đảng cực đoan để có cái khả năng là có những cái liên kết ngầm nhằm mục đích là chống lại cái nền dân chủ của nước này. Và bên cạnh đó thì cũng có rất là nhiều những cái ví dụ khác, những cái minh chứng khác để củng cố cho cái quyết định này của BFV. Mình sẽ đính kèm dưới này một số những cái bài báo mà liên quan tới chủ đề này, cho ai quan tâm thì cũng có thể đọc thêm. Vậy thì sự xếp hạng này có ảnh hưởng gì, có tác động gì tới AfD? Sẽ có 4 cái hệ quả sau đây mà AfD sẽ phải đối mặt với trong thời gian tới. Điều đầu tiên đó là họ sẽ phải nằm dưới sự giám sát đặc biệt của cơ quan bảo vệ hiến pháp liên bang. Điều này có nghĩa rằng BFV trong thời gian tới với cái quyết định chính thức này của họ có thể áp dụng một số biện pháp cần thiết để giám sát hoạt động của đảng này. Trong đó có việc kiểm tra hoạt động tài chính, trong đó có việc kiểm tra, giám sát và theo dõi những cái phương tiện trao đổi qua lại của đảng này, ví dụ như điện thoại hoặc là email chẳng hạn. Và họ cũng sẽ được phép mà đưa ra những cái biện pháp mạnh mẽ hơn, ví dụ như là cài người vào ở trong cái hoạt động của đảng AfD này. Hệ quả thứ hai mà AfD sẽ phải đối mặt với đó chính là cái sự khó khăn trong việc thu hút thêm cử tri, và thậm chí là họ sẽ vì cái quyết định này có thể bị mất đi những cái cử tri mà hiện tại đang ủng hộ cho họ. Theo một số những cái thống kê về những cái cử tri của đảng này thì họ đã nhìn thấy rằng có một lực lượng lớn những người đang nằm ở trong tầng lớp trung lưu và tầng lớp trí thức của đất nước Đức đã ủng hộ cho đảng AfD. Tuy nhiên cái sự ủng hộ này nó đến từ cái quan điểm rằng AfD đang theo đuổi những cái chính sách đúng đắn và đưa nước Đức trở thành một đất nước tốt đẹp hơn. Khi mà AfD mà bị xếp hạng trở thành một đảng cực hữu như thế này thì những cái quan điểm, cái sự ủng hộ này nó phần nào sẽ bị dấy lên cái nghi ngờ. Bởi vì dù gì đi nữa thì cái quyết định chính thức của Cục Bảo vệ Hiến pháp Liên bang này nó đến từ một cuộc điều tra rất là lâu dài với những cái chứng cứ và những cái bằng chứng cụ thể, những điều mà có thể là một người công dân bình thường không nhìn thấy được. Cho nên là cái nguy cơ mà bị mất đi những cái cử tri của AfD là một nguy cơ mà không thể tránh khỏi. Hệ quả thứ ba mà AfD sẽ phải đối mặt với đó là cái sự khó khăn trong việc duy trì hoặc là kêu gọi nguồn tài chính công và tư. Sẽ có một số tổ chức ở trong xã hội nước Đức ủng hộ cho đảng AfD một cách công khai sẽ bị dè dặt khi tài trợ cho đảng này. Bởi vì trước đây khi mà tôi tài trợ cho một đảng thì với cái mục đích của tôi là rất là rõ ràng, là tôi muốn là cái đảng này hoạt động mạnh hơn, tôi muốn những cái chính sách này tốt hơn, vân vân. Nhưng mà khi mà họ nhìn thấy là AfD bị xếp hạng như thế này, nó sẽ dẫn tới cái sự lung lay trong cái việc ủng hộ của những cái tổ chức này, và có thể là họ sẽ cắt bớt cái ngân sách hoặc là cắt giảm hoàn toàn cái sự ủng hộ về tài chính cho cái đảng này. Và cái điều này nó sẽ gây cho AfD rất là nhiều khó khăn trong việc duy trì cái hoạt động của họ. Và đặc biệt là khi một cuộc bầu cử mới được diễn ra thì những cái chương trình, những cái chiến dịch chạy bầu cử nó rất là tốn kém. Thì nếu như mà không có tiền để chạy những cái chiến dịch như thế này thì họ sẽ thu hút ít cử tri hơn và họ cũng sẽ hoạt động càng ngày càng yếu đi. Và cái tác động cuối cùng đó là cái khả năng sẽ bị cấm hoạt động ở trong tương lai. Đây không phải là một khả năng 100% sẽ xảy ra, nhưng nó đã từng xảy ra với một số đảng khác ở trong quá khứ. Và cái khả năng này cũng đang trở thành một cái chủ đề bàn tán vô cùng sôi nổi vào thời điểm hiện tại. Tuy nhiên thì để mà ra được một cái quyết định mà cấm cái hoạt động của đảng AfD trong tương lai ấy, thì lúc này thì cái cơ quan bảo vệ hiến pháp liên bang này sẽ không còn cái quyền lực đó nữa, mà quyền lực này thì sẽ được giao cho Tòa án Bảo vệ Hiến pháp Liên bang. Trong cái cục diện chính trị hiện tại của đất nước Đức thì đang bị chia ra thành hai cái phe khác nhau. Một phe là AfD khi mà họ cho rằng đây là một cái sự xếp hạng không công bằng.
Đây là một cái cú giáng chính trị nhằm suy yếu cái hoạt động của họ, và họ sẽ làm tất cả để chống lại những cái điều này. Họ phủ nhận rằng mình là một đảng có tính chất cực đoan, và những cái chính sách của họ chỉ nhằm mục đích là làm tốt hơn cho đất nước Đức mà thôi. Còn ở phía mặt khác thì những cái đảng khác, những đảng mà từ lâu nay đã phản đối AfD ấy, thì họ cho rằng cái việc xếp hạng này nó chỉ là một cái biện pháp chính trị tạm thời mà thôi, và cái việc này chưa chắc nó đã đủ để ngăn chặn những cái hậu quả mà nó có thể xảy ra. Chính vì vậy mà họ cũng sẽ yêu cầu rằng chính phủ Đức phải đưa ra những cái biện pháp mạnh mẽ hơn để có thể chống lại cái sự hoạt động của đảng này. Và để kết luận lại cái video ngày hôm nay, việc mà xếp hạng AfD trở thành một đảng cực hữu có xác nhận như thế này không có nghĩa rằng AfD sẽ biến mất hoàn toàn trong thế trường chính trị của nước Đức, mà trong khoảng thời gian tới họ sẽ vẫn duy trì cái vai trò của họ ở trong Quốc hội với 152 chiếc ghế, và họ cũng sẽ vẫn được tham gia vào, sẽ quyết định những cái vấn đề mang tính chất quốc gia, mang tính chất vận mệnh của quốc gia. Và cái việc mà bị đối xử như thế này nó có thể gây ra một cái làn sóng, gọi là làn sóng cảm thấy bị áp bức. Và với cái tâm lý là cảm giác mà bị áp bức này, nó có thể khiến cho AfD bị bùng mạnh hơn, bị cực đoan hóa đi, và đưa ra những cái chính sách mạnh mẽ hơn để củng cố cho những cái chính sách, những đường lối mà họ đang theo đuổi. Thì đó là nội dung của kênh video ngày hôm nay. Còn các bạn thì cảm thấy thế nào? AfD có phải là một đảng cực hữu hay không? Và có cái khả năng là đảng này sẽ bị cấm ở trong tương lai hay không? Hãy comment ý kiến của mình bên dưới để mọi người cùng nhau đóng góp một cách văn minh nhé. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye!